Bạn có từng nghe về những thí nghiệm khoa học kinh hoàng mà con người chính là vật thí nghiệm? Trong số 6 thí nghiệm tàn bạo nhất của Hitler, hàng chục ngàn cô gái đã bị biến thành đối tượng thí nghiệm sống. Những thí nghiệm khác khi được nhắc đến có thể khiến bạn rùng mình. Nhưng đó là sự thật của lịch sử và chúng ta không được quên. Chào mừng bạn đã quay trở lại với video mới của chúng tôi. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chương đen tối trong lịch sử nhân loại, một chương mà hàng vạn sinh mạng bị điều khiển và đánh đổi dưới cái bóng của lý tưởng thuần chủng quái đản. Năm 1936, một cô gái 18 tuổi vừa tốt nghiệp trung học. Với mái tóc vàng óng, đôi mắt xanh sâu thẳm và vóc dáng cao ráo, cô là thành viên nổi bật trong Liên đoàn các cô gái Đức, một tổ chức thanh niên dưới trướng Đức Quốc xã. Ngay cả giữa một tập thể thiếu nữ mặc đồng phục, cô vẫn luôn nổi bật. Ai cũng khen cô là hình mẫu lý tưởng của một cô gái Đức. Nhưng khi còn đang lúng túng chưa biết định hướng tương lai, một đề nghị kỳ lạ đã được đưa ra. Người đứng đầu tổ chức hỏi cô, nếu em chưa có kế hoạch gì cho tương lai, tại sao không sinh con cho quốc trưởng? Cô không hề biết rằng, một năm trước, Heinrich Himmler, thủ lĩnh lực lượng SS, đã thành lập một tổ chức bí mật có tên Lebensborn, tạm dịch, suối nguồn sự sống. Mục tiêu của tổ chức này rất rõ ràng, tạo ra một thế hệ người Aryan thuần chủng để phục vụ cho đế chế tương lai của Hitler. Giai đoạn đầu, trại Lebensborn chỉ mở cửa cho những phụ nữ Đức mang thai. Đó là những phòng sinh cao cấp miễn phí, được trang bị y tế hiện đại nhất và nội thất sang trọng, phần lớn là chiến lợi phẩm cướp từ các gia đình Do Thái giàu có. Một số phụ nữ thậm chí cho rằng họ được đối xử như công chúa. Trại còn đưa ra cam kết, nếu các bà mẹ không muốn nuôi con, những đứa trẻ có thể được giữ lại, nuôi dạy trong điều kiện tốt nhất và sau đó được đưa đến các gia đình thượng lưu Đức Quốc xã để nuôi nấng như con ruột. Tuy nhiên, điều kiện để tham gia rất khắt khe. Phải vượt qua bài kiểm tra độ thuần chủng, tóc vàng, mắt xanh là tiêu chuẩn lý tưởng, 3 thế hệ trong gia đình không được mang dòng máu Do Thái. Chính vì điều kiện quá nghiêm ngặt, chỉ khoảng 40% phụ nữ đăng ký đạt tiêu chuẩn. Điều này khiến SS thay đổi chiến lược, họ chủ động kết hợp các quân nhân ưu tú với những thiếu nữ thuần chủng chưa chồng, từ đó tạo ra những thế hệ mới ngay trong trại Lebensborn. Cô gái trong câu chuyện là một ứng viên hoàn hảo. Vì lòng trung thành với quốc trưởng, cô không ngần ngại đăng ký, thậm chí còn nói dối cha mẹ rằng cô tham gia một khóa học do quốc gia tổ chức trong ký túc xá. Cô được đưa đến một lâu đài cổ ở gần Bavaria, nơi được bảo vệ nghiêm ngặt. Tại đây có tổng cộng 40 cô gái tóc vàng, mắt xanh, tất cả đều vượt qua kiểm tra huyết thống. Họ nhận tên giả và ký vào bản cam kết rằng những đứa trẻ sinh ra thuộc về quốc gia. Cùng lúc đó, các quân nhân được chọn lọc kỹ càng cũng được triệu tập. Họ được khuyến khích để lại ít nhất một đứa con cho đế quốc trước khi ra chiến trường. Tại lâu đài, diễn ra những buổi hẹn hò giấu tên. Các cặp đôi trẻ gặp gỡ, xem phim, chơi trò chơi và trò chuyện. Sau một tuần, các cô gái sẽ chọn người đàn ông mình thích. Nhưng mục tiêu không phải là yêu đương, mà là mang thai. Vì những người được chọn đều là trai thanh gái lịch, nên quá trình kết đôi diễn ra khá suôn sẻ. Khi những người phụ nữ đã mang thai, các quân nhân lập tức rời đi và phần lớn không bao giờ gặp lại nhau. 9 tháng sau, một thế hệ trẻ em Aryan được sinh ra. Các bà mẹ nhận được dịch vụ hậu sản tốt nhất. Sau đó, họ rời trại, mang theo niềm tự hào, nhưng bỏ lại con mình vĩnh viễn. Những đứa trẻ được nuôi dạy bởi đội ngũ y tế chuyên nghiệp. Mỗi ngày tắm nắng, tắm 2 lần, mọi vật dụng đều khử trùng. Y tá nhận lệnh không được dỗ dành trẻ, kể cả khi chúng khóc đến tím tái, nhằm rèn luyện tinh thần thép cho những chiến binh Aryan tương lai. Từ 1935 đến 1945, hơn 8.000 trẻ em Aryan được sinh ra tại 10 trại Lebensborn ở Đức. Nếu kế hoạch không bị dừng lại bởi chiến tranh, con số dự kiến sẽ lên đến 120 triệu người vào năm 1980. Và đó mới chỉ là một trong số những thí nghiệm rùng rợn. Tiếp theo là thử nghiệm hạ thân nhiệt, biến con người thành cục đá sống. Năm 1941, không quân Đức Quốc xã tiến hành một loạt thử nghiệm nhằm tìm cách cứu lính Đức khỏi chết cóng trên mặt trận. Nhưng phòng thí nghiệm của họ lại chính là những trại tập trung. Tù nhân bị ép ngâm mình trong nước đá suốt 5 tiếng. Có người bị bắt đứng trần trụi ngoài trời âm 6 độ C đến khi cơ thể chuyển sang màu tím. Họ không được hỏi ý kiến, họ không được chọn và họ không được sống sót. Khoảng 100 người đã chết trong đau đớn tột cùng. Câu hỏi là, những gì họ chịu đựng có thực sự phục vụ cho y học hay chỉ là cái cớ cho sự tàn bạo? Thí nghiệm ghép cặp song sinh, giấc mộng di truyền và ác mộng phòng thí nghiệm. Joseph Mengele, thiên thần của cái chết, là một bác sĩ, nhưng ông ta lại mổ xẻ trẻ em như thể đang chơi trò xếp hình. Tại trại Auschwitz, gần 1.500 cặp song sinh bị đưa vào các thí nghiệm điên rồ. Ông ta muốn tìm hiểu
có thể ép buộc cơ thể con người đồng nhất như máy móc không? Có thể tạo ra song sinh nhân tạo bằng cách khâu hai đứa trẻ lại với nhau không? Chỉ khoảng 200 người sống sót, nhưng liệu họ có thực sự sống hay là mang theo nỗi ám ảnh suốt đời? Triệt sản cưỡng bức, cắt đứt tương lai chỉ bằng một chữ khuyết tật. Ngày 14 tháng 7 năm 1933, Đức Quốc xã ban hành luật triệt sản nhằm loại bỏ những người mắc các chứng bệnh như tâm thần phân liệt, nghiện rượu, lú lẫn, điếc bẩm sinh và dị tật cơ thể. Với danh nghĩa ngăn ngừa khuyết tật di truyền cho thế hệ sau, chỉ 2 năm sau đó 1% thanh niên Đức trong độ tuổi từ 17 đến 24 đã bị cưỡng bức triệt sản. 4 năm sau, con số này tăng lên gần 300.000 người. Từ năm 1941 đến 1945, nhiều thí nghiệm triệt sản được tiến hành tại các trại tập trung như Auschwitz và Ravensbrück. Mục tiêu của chúng là tìm ra phương pháp triệt sản hàng loạt với chi phí và thời gian tối thiểu bao gồm sử dụng tia X, các loại thuốc và thủ thuật nguy hiểm. Kết quả là hàng ngàn nạn nhân đã mất khả năng sinh sản vĩnh viễn. Thử nghiệm chất độc. Từ tháng 12 năm 1943 đến tháng 10 năm 1944, tại trại tập trung Buchenwald, các bác sĩ Đức Quốc xã đã thử nghiệm nhiều chất độc khác nhau trên cơ thể người. Nạn nhân thường bị đầu độc cho đến chết hoặc bị giết hại để kiểm tra độc tính của các hóa chất. Thậm chí, một số còn bị bắn bằng đạn tẩm độc để nghiên cứu vết thương và mức độ lan truyền chất độc. Thử nghiệm độ cao. Năm 1942, khoảng 200 tù nhân ở trại Đắc Hậu bị đưa vào các buồng áp suất thấp mô phỏng độ cao tới 20.000 mét nhằm tìm cách hỗ trợ phi công Đức sống sót trong trường hợp khẩn cấp. Người ta đồn rằng, sau khi sống sót, một số nạn nhân còn bị mổ não khi đang còn sống để nghiên cứu tác động của áp suất. Khoảng 80 người đã chết ngay tại hiện trường, số còn lại đều bị xử lý sau đó. Phiên tòa Nuremberg và hậu quả. Ngày 9 tháng 12 năm 1946, 23 bác sĩ Đức Quốc xã bị đưa ra xét xử tại Tòa án quân sự quốc tế ở Nuremberg vì những thí nghiệm vô nhân đạo trên người. Phiên tòa kết luận rằng dưới danh nghĩa khoa học, Đức Quốc xã đã thực hiện ít nhất 12 loại thí nghiệm y học tàn bạo nhằm phục vụ cho khái niệm tối ưu hóa chủng tộc và tham vọng thống trị thế giới của Adolf Hitler. Trong số các bị cáo, 7 người bị kết án tử hình, 5 người nhận án tù chung thân, số còn lại bị kết án từ 10 đến 25 năm tù, ngoại trừ 7 người được tuyên trắng án. Phiên tòa cũng đặt nền móng cho bộ quy tắc Nuremberg, bộ tiêu chuẩn đạo đức đầu tiên về nghiên cứu trên người trong lĩnh vực y tế, nhằm ngăn chặn thảm họa nhân đạo tương tự tái diễn trong tương lai. Đằng sau phiên tòa là hàng núi xác chết ở Auschwitz, bàn đầy nhãn cầu của trẻ em bị mổ xẻ tại phòng thí nghiệm của Mengele và những thí nghiệm quân sự đau đớn đến tột cùng. Đây chính là hiện trường của một tội ác, nơi khoa học bị bóp méo để trở thành công cụ giết người hàng loạt. Và nếu chúng ta quên, lịch sử có thể lặp lại. Hãy theo dõi kênh để biết thêm các nội dung hấp dẫn khác nhé!